Bạn nào chơi máy ảnh, chơi flycam hay là sử dụng thẻ nhớ thì đây là một cái đầu đọc thẻ mà không thể thiếu nha các bạn. Đây là một cái đầu đọc thẻ nhớ mà nó tích hợp 3 trong 1 luôn các bạn. Vừa máy tính, vừa điện thoại Type-C và vừa điện thoại iPhone, cực kỳ tiện lợi nha. Mà giá chỉ có hơn 100.000 và hiện tại cái đầu đọc thẻ nhớ này rất là hot, thành ra là nó hết hàng ở một số cửa hàng rồi các bạn. Để tránh trường hợp mua nhầm hàng giả hàng nhái, các bạn cứ bấm vào cái khu vực giỏ hàng của mình đang để ở góc trái màn hình và các bạn bấm mua ở đó cho an toàn và chắc ăn nha. Trường hợp các bạn không biết sử dụng cái đầu đọc thẻ nhớ này như thế nào, các bạn cứ liên hệ trực tiếp qua TikTok của mình và mình sẽ hướng dẫn hỗ trợ cho các bạn nha.